Bạn chắc ít khi đạp xe đi làm nhỉ? Còn mình thì đạp xe đi làm mỗi ngày. Ngày nào cũng thật là chill ấy, vì nhà mình chỉ cách công ty chưa có đến 1 cây số. Sáng sớm đạp vi vô đến nhà máy gốm Chu Đậu, đi qua đình làng quen thuộc, không khí trong lành, nắng mai dịu nhẹ, cả một bầu trời xanh ngắt làm mình thấy thật thư thái. Mình thích cảm giác đạp xe, gió lùa vào tóc, tận hưởng không khí trong lành bình yên của ngôi làng Chu Đậu lắm. Ngôi làng Chu Đậu với nghề gốm cổ truyền, lịch sử trên 500 năm là niềm tự hào của thôn và của cả tỉnh Hải Dương. Công việc của mình ở Chu Đậu là tư vấn viên bán hàng tại showroom. Hàng ngày, Chu Đậu đón rất nhiều lượt khách trong và ngoài nước tới thăm. Sự tận tâm, trách nhiệm và đoàn kết, giá trị nhân văn trong nghề gốm đã níu giữ mình ở lại Chu Đậu suốt thời gian qua. Hy vọng rằng clip này sẽ lan tỏa và giúp mọi người biết đến một làng gốm Chu Đậu bình yên với câu chuyện nghề gốm đầy thú vị.